Đây là Campuchia. Cả đất nước Campuchia chỉ có một đoạn đường ra biển tương đối khiêm tốn nằm ở phía tây nam của họ, dài khoảng hơn 400 km. Đây là một con số rất nhỏ nếu so với Việt Nam hơn 3.200 km hay Thái Lan, một con số cũng gần tương tự. Và ngay trước cửa ngõ duy nhất ấy là một khoảng không gian biển tương đối rộng, êm sóng, nửa kín. Và nửa kín thì được gọi là gì? Gọi là vịnh. Một cái tên mà bất kỳ người Đông Nam Á nào cũng đã nghe. Vịnh Thái Lan. Nhưng đối với người Campuchia, Vịnh Thái Lan không chỉ là một cái tên trên bản đồ. Đây là cửa sổ thông ra thế giới, nơi mà bao đời người Khmer đã ngước nhìn để tìm cơ hội giao thương, tìm cơ hội mở đất và kết nối. Campuchia chưa bao giờ có một hướng ra đại dương rộng lớn như Việt Nam hay Thái Lan và có nhiều lựa chọn như Việt Nam hoặc Thái Lan. Và vì vậy, Vịnh Thái Lan chính là một lối thoát chiến lược mà Campuchia luôn hướng về. Hãy nói về Vịnh Thái Lan. Vịnh Thái Lan rộng khoảng 300.000 km vuông, tức là gần bằng diện tích của Việt Nam. Với người Campuchia, đây là không gian biển duy nhất họ có thể chạm đến. Không giống Việt Nam, bờ biển của Campuchia không dài, không có quá nhiều cửa sông lớn đổ ra biển, cũng không có nhiều những vịnh tự nhiên sâu để làm cảng nước sâu lý tưởng. Nhưng bù lại, Vịnh Thái Lan có một tính chất độc đáo. Đây là vùng biển nửa kín, rất ít bão, sóng êm quanh năm, độ sâu trung bình cũng thấp. Đây là vùng biển hiền lành nhất trong khu vực Đông Nam Á, thích hợp cho giao thương, nhưng là giao thương bằng thuyền nhỏ từ hàng trăm năm trước, chứ không phải bằng những con tàu container lớn như bây giờ. Người Khmer cổ đã dùng thuyền bè đi lại trong Vịnh Thái Lan từ rất sớm. Từ Kampot, Kép, thuyền có thể đi vòng qua Hà Tiên để sang vùng đất của người Việt, vốn từng là trung tâm thương mại sầm uất dưới thời của Mạc Cửu trước đây. Thuyền cũng có thể đi về phía Tây sang vùng Trat của Thái Lan hiện nay. Vịnh Thái Lan chính là lối thoát ra biển duy nhất của Campuchia một cách trực tiếp mà không cần phải đi qua lãnh thổ của một nước nào. Nhìn lại bản đồ một lần nữa để thấy rằng Campuchia có lối thoát duy nhất chỉ là Vịnh Thái Lan mà thôi. Bởi vì phía bắc của họ đó là dãy núi Dan Krek. Dãy Dan Krek ngăn cách Campuchia với Thái Lan. Phía đông của họ chính là Việt Nam chúng ta. Còn phía tây nam của họ là dãy núi mang tên là dãy núi Cardamom, dãy núi cao và dài bậc nhất của Campuchia, chắn ngang toàn bộ đường đi ra biển. Chính vì vậy, dù có đường bờ biển, Campuchia vẫn khó vươn thẳng ra đại dương. Hầu hết những khu dân cư lớn, những khu nông nghiệp, những khu thương mại đều tập trung ở vùng trung tâm như là Phnom Penh. Mà Phnom Penh thì lại cách biển hàng trăm km và bị những con đường ngoằn ngoèo chặn lại. Để đi từ Phnom Penh ra biển, người Khmer buộc phải đi qua một hành lang hẹp, chủ yếu xuống phía những nơi như là Kampot, Kép và Sihanouk View. Chính địa lý đã khiến những cánh cửa ra biển của Campuchia tập trung và dễ bị kiểm soát, tạo ra một lợi thế phòng thủ. Lợi thế này ngày xưa có lợi, nhưng bây giờ khi mà người ta cần giao thương thì lại khiến cho cơ hội giao thương bị giảm bớt. Trong khi đó hãy nhìn sang Việt Nam. Việt Nam có hàng loạt cửa biển, vịnh sâu, bờ biển chảy dài từ Bắc xuống Nam. Thái Lan thì còn lợi thế hơn nữa. Thái Lan thì có hai mặt giáp biển, phía Tây giáp với biển Andaman, phía Đông giáp với Vịnh Thái Lan. Campuchia thì sao? Trong suốt lịch sử, họ vẫn bị kẹt trong giấc mơ nhỏ của Vịnh Thái Lan, bị giới hạn bởi chính không gian tự nhiên của mình. Trong giấc mơ tưởng như bị lãng quên, Campuchia đôi khi tìm được một vài điểm sáng. Đó là Kampot. Trước khi Sihanouk View được người Pháp xây dựng vào những năm 1950, cả Campuchia chỉ có một cửa biển quan trọng là Kampot. Kampot nằm ở một vị trí đặc biệt. Nơi này không có núi chắn như phía Sihanouk View, lại có một con sông đổ thẳng ra vịnh. Trong thời kỳ Angkor suy tàn, Kampot từng trở thành nơi người Khmer buôn bán hồ tiêu, cá khô, gỗ và các sản vật miền núi. Thuyền bè từ Kampot có thể đi lên phía đông để sang Hà Tiên, vùng đất của họ Mạc, vốn rất giàu có nhờ kiểm soát đường biển. Nhưng điều thú vị hơn nữa, Kampot nằm rất gần Việt Nam, chỉ cách Hà Tiên vài chục km. Điều đó tạo ra một sự giao thoa văn hóa kinh tế sâu sắc. Người Việt, người Hoa, người Khmer đều có mặt ở cả hai bờ. Sự qua lại ấy kéo dài đến tận thế kỷ 20. Đối với Campuchia, Kampot gần như là cửa ngõ duy nhất dẫn họ ra thế giới trong suốt hàng trăm năm. Nhưng ở nơi này cũng có vấn đề của nó. Cửa biển này quá đông, quá nhỏ, phù hợp với những cái con tàu bé ngày xưa thôi, những con thuyền bé ngày xưa thôi, chứ không phù hợp cho tàu lớn của thời hiện đại. Và khi thế giới bước vào kỷ nguyên công nghiệp, kỷ nguyên của những con tàu container, thì Campuchia bắt đầu nhìn thấy Kampot lỗi thời và mình bị kẹt lại. Khi Pháp chiếm Đông Dương, họ nhanh chóng nhận ra rằng Campuchia không có cảng nước sâu nào đủ tốt. Các tàu lớn muốn đến Phnom Penh đều phải đi qua sông Mekong từ hướng Việt Nam
rồi ngược dòng suốt hàng trăm km. Điều đó đồng nghĩa với việc giao thương chính của Campuchia sẽ phải đi qua Việt Nam. Thế nên Pháp quyết định xây dựng một cảng biển mới cho Campuchia, đó chính là cảng Sihanoukville. Và vị trí họ chọn lại nằm ở Vịnh Thái Lan, một lần nữa lại là Vịnh Thái Lan, chứ chẳng còn lựa chọn nào khác. Đây là nơi ít bão. Nước ở Sihanoukville thì sâu hơn Campuchia một chút, lại có một vịnh nhỏ che chắn tự nhiên. Từ đây, Campuchia bắt đầu bước vào kỷ nguyên hiện đại hóa đường ra biển. Nhưng cũng từ đây, họ càng nhận ra một thực tế không thể phủ nhận. Vịnh Thái Lan lại là kỳ vọng duy nhất, nơi mà toàn bộ nền kinh tế Campuchia đặt cược vào tương lai. Sihanoukville được khánh thành vào những năm 1960, trở thành cảng duy nhất của Campuchia có vùng nước hơi sâu một tí. Từ đây, hàng hóa Campuchia không cần phải đi qua Việt Nam nữa. Đây từng là một niềm tự hào lớn của quốc gia Khmer này. Thế nhưng, vị trí của Sihanoukville lại mang một dấu ấn địa lý đặc biệt hơn. Nơi đây được che chắn bởi các dãy núi, nước sâu hơn Campuchia nhưng vẫn hoàn toàn nằm trong Vịnh Thái Lan. Đường từ thủ đô ra cảng khá xa và tốn chi phí vận chuyển. Tuy vậy, Sihanoukville vẫn là lá phổi kinh tế của Campuchia. Hơn 65% hàng hóa xuất nhập khẩu đi qua cảng này. Nền kinh tế Campuchia gần như sống dựa vào một cảng biển duy nhất, chưa tính những đường đi qua nước ngoài như là Việt Nam hoặc Thái Lan. Điều này đặt Campuchia vào một vị thế mong manh trong việc tự chủ hàng hóa của mình. Chỉ cần một sự cố ở Sihanoukville, cả quốc gia có thể sẽ bị tê liệt. Họ không có nhiều lựa chọn thay thế và sự sống còn của cả Campuchia vẫn gắn liền với Vịnh Thái Lan. Và cũng vì điều đó, Campuchia ngày càng quan tâm hơn đến những đảo nhỏ nằm sát họ, đặc biệt là những đảo gần biên giới Việt Nam. Trong mắt của Campuchia, những hòn đảo này không chỉ là lãnh thổ mà còn là chốt cửa của lối ra biển. Khu vực phía đông của Vịnh Thái Lan, nơi Việt Nam và Campuchia cùng có những quần đảo, thì nơi này cực kỳ đặc biệt. Chỉ trong phạm vi vài chục km có hàng chục đảo lớn nhỏ khác nhau. Đó là Phú Quốc, đảo lớn nhất trong vịnh, tất nhiên thuộc chủ quyền của Việt Nam. Đó là Thổ Chu của Việt Nam, cụm đảo chiến lược. Đó là những hòn đảo như là Phú Dự, Hòn Tai, Hòn Tre nằm gần bờ Campuchia. Từ góc nhìn địa lý ra biển thì ai kiểm soát được những đảo, người đó kiểm soát hoàn toàn lối ra vào Vịnh Thái Lan. Đối với Campuchia, quốc gia chỉ có một cửa biển duy nhất. Điều này là vô cùng quan trọng. Phía Tây và Nam Vịnh Thái Lan, họ bị Malaysia và Thái Lan bao quanh. Phía Đông, họ dựa vào hành lang Campuchia, Kép, Sihanoukville, nhưng khu vực đó lại có rất nhiều đảo của Việt Nam gần kề. Nói sâu hơn một chút, biển đã mang lại điều gì cho Campuchia? Biển mang lại cho Campuchia những gì nhiều hơn người ta nghĩ. Dù chỉ có một dải bờ biển ngắn ngủi ở phía Tây Nam và hoàn toàn phụ thuộc vào Vịnh Thái Lan, quốc gia nhỏ bé này lại dựa vào biển để nuôi sống hàng trăm, hàng triệu con người. Ngư nghiệp là trụ cột đầu tiên. Vịnh Thái Lan vốn là vùng biển nông, ít bão, nước ấm quanh năm, giàu phù sa. Vì vậy, hải sản ở đây phong phú hơn nhiều so với diện tích khiêm tốn mà Campuchia sở hữu. Các loại cá, những thứ tưởng như bình thường, nhưng chính là nguồn sinh kế của hàng trăm nghìn lao động Khmer. Những làng chài ở Campuchia, Kép hay ở những nơi khác đã tồn tại suốt hàng trăm năm nay chỉ nhờ biển. Và mỗi khi biển êm, hàng ngàn con thuyền nhỏ lại sáng đèn, tạo ra khung cảnh hiếm có ở một đất nước mà phần lớn lãnh thổ là đồng bằng và hồ Tonle Sap. Thế nhưng, biển không chỉ để đánh bắt, nó còn là của để dành của Campuchia trong du lịch. Những năm gần đây, Kép và Campuchia trở thành những điểm đến quốc tế cho những du khách muốn một bờ biển yên tĩnh. Còn đảo Rokong với nước màu lam ngọc và cát trắng mịn được mệnh danh là Maldives giá rẻ của Đông Nam Á. Đây là nguồn thu không nhỏ đối với một đất nước mà du lịch vốn phụ thuộc nhiều vào Angkor Wat. Xa hơn thế nữa, biển còn giữ vai trò huyết mạch trong thương mại quốc tế của Campuchia, như đã nói với cảng Sihanoukville. Ngoài ra, Campuchia từng hy vọng khai thác dầu khí ngoài khơi Vịnh Thái Lan, dù chưa đạt được kết quả như mong đợi. Tuy vậy, chỉ riêng việc có tiềm năng cũng đã cho thấy biển quan trọng thế nào với một quốc gia bị bao quanh bởi đất liền ba phía và một phía duy nhất thoát ra, đó là Vịnh Thái Lan. Tất cả những điều đó cho thấy Campuchia đang đặt gần như toàn bộ tương lai nền kinh tế của mình vào một khoảng không gian biển duy nhất, Vịnh Thái Lan. Đối với Campuchia, Vịnh Thái Lan không chỉ là đường bờ biển, nó là phao cứu sinh, là lá phổi, là con đường duy nhất kết nối họ với thế giới bên ngoài. Một quốc gia có thể thay đổi rất nhiều thứ, nhưng có một thứ đã mặc định, đó là địa lý. Và Campuchia gần như là không thể thay đổi điều này. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.
Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.